Xin chào tất cả các bạn đã có trở lại với Văn Hóng Gaming. Và hôm nay chúng ta sẽ chơi thử một tựa game có tên là Ma Đạo Võ Lâm Mobile. Rồi, cùng chơi thử game này xem thế nào. Game này thì không phải là game mới ra mắt, sẽ ra mắt từ năm ngoái rồi. Nhưng mà năm nay thì năm 2020 chúng ta chơi thử version Ma Đạo Võ Lâm này thì xem có cái update gì không. Phát hành thì tất nhiên là VTC game rồi nhá. Mình cũng sẽ nói qua một chút về game này. Game này thì sẽ là game MMORPG, từ game nhập vai. Và cái cốt truyện của nó sẽ là giữa hai thế lực ma và đạo. Rồi. Game đồ họa thì anh em nhìn thấy ở trong game này thì game này đồ họa là 2,5D nhá, chứ chưa hoàn toàn là 3D đâu. Và sử dụng nhân vật thì khá là mượt và có cả hệ thống thú cưỡi, hệ thống treo máy các kiểu của đại điểm. Và tăng cấp điện. Chi game thì cũng khá là không đến nỗi phức tạp lắm, đồ họa đẹp, màu sắc tươi. Và trong cái game này sẽ có những tính năng như là farm cày ngoại bang chiến mỗi tuần 2 trận, giao thương màn hội và item thì đến hơn 1.500 item. Ngoài ra thì người chơi có thể tự do giao dịch, giao thương với nhau. Và cũng sẽ có rất nhiều các nhân vật nổi tiếng của Võ Lâm như là Triệu Linh, Lâm Triều Anh Cô, Hoàng Dung, Tiểu Long Nữ, Riêng Tiết Tâm, Hồng Thất Công. Nói chung là cũng cứ có Võ Lâm trong này là sẽ có hết cả nhân vật đó. Chơi thì cũng không phải làm gì nhiều anh ạ. Auto này, đồ họa đẹp, sắc tươi. Đó. Nói chung là ấn tượng của tôi về game này thì đồ họa nó nhìn dễ chịu, màu sắc bắt mắt. Xanh đỏ tím vàng nhìn khoái này. Mình có thể tùy chỉnh cái này nhé. Có ô tô mà tôi cũng chẳng đánh đâu. Nó sẽ đồ họa như thế. Đây thì ra mắt tháng 3 năm ngoái anh em ạ. Bây giờ tháng 4 rồi, hơn năm rồi. Server khá là mượt. Nhé thì phúc là cái gì à, điểm danh. Để thông điểm danh rồi. Mình có thể tăng cả thú cưỡi, có một con ngựa này. Ôi trời ơi. Xem gì vậy? Vào 31 thì ta sẽ mở đôi cánh nha. Mở đôi cánh nha. Mình đựng đồ cho nó một chút. Rồi, vừa nói cái mở được cánh luôn không? Tăng cấp khá là nhanh, chơi tí nào lại 41 rồi.
Đang tự động đánh luôn. Các bạn làm gì đâu? Trong bot yêu vậy. Đông á. Phải tăng cấp anh em ạ. Này 47 mới được nha. Có nhiệm vụ tổ đội đấy. Đấy, có lỗ cánh màu tím mới đẹp chưa? Em mình đánh nhau thì người ta sẽ đi ép đồ thì bay kính đi. Đầu tư là cái nạp tiền của người. Chất đấy. Ta đánh phụ bạn nhé.
Đánh với con thì mà sao chẳng hiện gì vậy? Như nó lag game ấy. Ôi bay, ui giời. Gì vậy? Mất auto. Có cái đánh lợn rừng này. Đấy, chả chết thì vậy. Sao mà phụ bạn này. Không đủ. Cái này chẳng thấy đi ép đồ rồi. Đánh nhau thì cũng bình thường, người ta đi ép đồ là chính. Chúng ta sẽ đánh nốt cái phụ bản này nhé. Cái phụ bản này cũng nhanh, không lâu lắm. Cái thắc mắc một điều là mình không nhìn thấy quái ở chỗ nào mà sao lúc anh chém như vậy ạ? Vào thành Nguyễn Văn Hạo.
sẽ dừng đánh giá game Ma Đạo Võ Lâm Mobile phiên bản 2020 ở đây. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video clip. Và xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.